Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh channel của mình. Và nếu đây là lần đầu tiên mọi người xem video của mình thì mình là Nâu. Và kênh channel của mình làm các video về unboxing good, album, tất cả mọi thứ liên quan đến BTS. Và sẽ có không một nhóm nhạc nào khác ngoài BTS được nhắc tên đến trong các video của mình. Và hôm nay mình sẽ unbox một món good. Không phải là good của Big Hit Shop, cũng không phải là good fan size. Và bây giờ cùng unbox ra xem nó là món gì nha. Trời, lần này chị ấy đã đổi một cái bao bì màu hường, rất là hường hòe, sơn hường hòe. Trời, chói chang thiệt luôn mọi người. Cái màu hường nó làm tay mình đen thêm. Bình thường tay mình đã đen rồi, mà cái màu hường này nó làm tay mình đen thêm nữa. Ui, ui, ui. Cái món good này chính là mình sẽ cố gắng mở hiện nhanh rồi. Mình nghe nói món good này, mình chỉ nghe nói thôi mọi người chứ mình chưa chắc chắn được. Món good này là của một nhà văn người Mỹ tạo ra cho Bangtan. Mình cũng không biết sao, mình chỉ nghe người ta nói rồi mình nói là cho các bạn nghe thôi, nên có gì sai sót thì mong các bạn bỏ qua cho mình nha. Đây chính là em nó, chính là quyển Essay Book. Hai em này mình cũng mua ở Bangtan Paradise luôn, với giá là mỗi em là 550.000. Là tổng cộng hai em mình mua là 1 triệu mốt, 1.100.000. Ôi trời, đây đây là hai quyển. Đây chính là hai quyển Essay Book. Mình nghe nói là bìa của nó ở ngoài thì khác nhau nhưng bên trong thì không có gì khác hết. Mình còn được tặng thêm mỗi cuốn là một cái. Đây, mình order ở Bangtan Paradise nha mấy bạn. Đây là card của shop, địa chỉ Twitter, Instagram, Facebook của shop, cả hotline và địa chỉ ở trên đó nữa. Đây, nếu các bạn ở thành phố Hồ Chí Minh thì rất là tiện mua shop này. Và mình còn được tặng, cái này là shop tặng nha, còn cái này là đi kèm chung với cái này. Ôi xin chào cái này. Lần trước mình cũng có một cái giống như này nè, nhưng mà không có chữ ký hay gì á. Bây giờ mình cùng mở một set good trước. Nếu như không nhầm thì cả hai thì nó đều giống y hệt nhau hết, chỉ là khác cái bìa ở bên ngoài thôi. Nhưng mà tại vì mình muốn mua, hình như cái này là Nam Chương đúng không? Đúng rồi, RM nè. Cái này cả chữ tiếng Hàn nên mình cũng không biết nữa. Mà nếu cái này là tiếng Hàn thì làm sao mà nhà văn người Mỹ ta? Mình vẫn đang không biết là cái này của được sản xuất bằng cái gì. Trung Quốc. Chắc là Taehyung nè. Trời, Yoongi mọi người ơi, cái này Yoongi. Là shop Jin không ta? Này chắc là Jimmy rồi, chuẩn luôn. Còn cái này mới là Taehyung nè, cái này mới là Taehyung. Còn đây là ai đây? Hoa sốt hả? Pi, cái này là Pi à? Nè, tự nhiên cái mình Pi điên rồi. Jin, cái này là Jin, cái này là shop Jin. Vậy chắc cái này là Hoa sốt. Tại vì mình không biết đọc tiếng Hàn, mình không nhớ được cái tên tiếng Hàn mọi người ơi. Thôi cũng tạm bỏ qua thôi mọi người. Đây là cái strap, được tặng kèm chung với cái đó, được tặng kèm chung với cái quyển này. Ôi, nó cứng lắm đâu mọi người. Có chữ Forever Young để qua một bên. Để mình nhét vô lại luôn. Sẵn tiện thì mình nhét vô luôn cho nó nhanh, để xíu mình khỏi đỡ phải dọn. Sẽ để qua một bên. Rồi, cái này thì cũng là một cái set chung với cái này thôi, cũng không có gì đặc biệt lắm. Đây, cái này là cùng với cái này. Cái này cũng có chữ Forever Young chứ không có gì. Mỗi quyển được tặng một cái. Bây giờ mình sẽ mở quyển này ra trước. Quyển này có hình Bangtan nè.
Rise of Bantan. Mình không hiểu chữ Rise là gì, tại vì mình quên mất. Đây, Vega Book hình như là cái chỗ để in cái tập cuốn này thì phải. Có giá luôn. Chết rồi, rách sao rồi, rách xíu rồi. Không sao, mình mở luôn cái đường này luôn. Nếu mà nó rách đường này rồi thì mình cũng mở luôn thôi. Buồn quá đi, không được bóc siêu em. Không phải là người đầu tiên đập em ra, buồn quá đi thôi. Kéo xuống. Trời, sao thì ở đây tới đây nó cứng vậy nè. Vì cái này thì mình không nhớ được, vì cái khạc này mình không nhớ được hết tên tiếng Hàn của các thành viên, nên có gì mong các bạn bỏ qua cho mình nha, vì cái sai sót này của mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều, cảm ơn các bạn nhiều lắm. Index, cái này hình như là một lục. Cái này ở AMA nè. Trời ơi, ai mà toàn chụp có tấm quá vậy? Ai chính giữa rồi á? Jungi cũng bị dính lên chính giữa rồi. Bật quá đi. Tại sao lần nào cũng bị vướng như vậy? Mình sẽ không nói nhiều, vì có thể là mình nói thì lỡ nó sai so với cái quyển này thì chết mất. Nên thôi mình sẽ không nói nhiều. Tại vì toàn là tiếng Hàn thôi các bạn. Nếu mà là tiếng Hàn thì chắc không phải của nhà văn Mỹ đâu mà, hoặc là của một người nào đó làm ra cho Bantan vì sự yêu thích này. Mình cũng không rõ. Trời ơi, chắc là Fanti rồi. Ác liệt cái gì nè. Đó không nào vậy? Lúc này hình như là cái UNICEF lúc mà quyên góp á. RM Go. Tóc của Jimin nhìn hài vậy. Nè, mấy con này là ở trong mấy cái thẻ, mấy cái khạc mới nãy. In kỳ quá à. In mấy ổng bị dính ngay chân lần hết trơn, kỳ ghê. RM nè, Seokjin, Yoongi, Hoseok, Jiminmi, Taehyungi, Jungkook. Còn cái này là mấy câu hỏi gì vậy? Nhưng mà mình không biết tiếng Hàn nên mình cũng không biết sao. Nên mình chỉ cho các bạn xem sơ qua thôi nha. Đúng rồi mọi người. Giờ nãy giờ mình bị đảo lộn Jin với J-Hope mới nãy, nhưng mà mình có sửa lại, cái này là Jin còn cái này là J-Hope rồi. Vậy là cũng đúng rồi. BTS Twist Fandom màu hương hòe. Trời ơi, fan cà phê, có cái link của fan cà phê. Mình thật sự muốn kể cho các bạn nghe về cái sự tích trả lời câu hỏi của fan cà phê. Thật sự rất là đau lòng đó các bạn. Đây, đợt gần nhất PPMA Army cuốn này dày ra. Disco V-Line. Ôi, Hoseok mặc quân phục. Mình không hiểu được lắm, nhưng mà cái này là đánh dấu hành trình của Bantan đó, mình nghĩ là như vậy. Nhận thức phim.
No more stream. No. Cái này bài gì ta? Trời ơi, toàn tiếng Hàn. Save me. Hình như cái này là Spring Day. Blood with blood, sweat and tear. DNA. Đây chắc là những câu nói của Bang Tan. Ôi, thời này còn đáng yêu ra. UNICEF Love Myself. Mình có từng unbox cái Good Love Myself rồi này rồi nè. Nếu các bạn chưa xem thì nhớ quay lại để xem cái video đó nha. RM nè. IQ 148. Searching. Đây là thông tin sơ yếu lý lịch. Yunki. Min Yunki. Shop. Jimin. Taehyung. B. Trung Quốc. Jungkook. The AMA nè. K-pop. Cái gì đó không biết nữa. Trời, đợt này mặc đồ màu đỏ không? Tóc của RM cũng màu đỏ. Tóc của Nam Sunny cũng màu đỏ. Đã đẹp. Ông màu này đẹp quá nè. Cái bìa này đẹp ghê. Photo credit. Đây là danh sách những người tham gia vào soạn cái cuốn này hay gì. Mình được tặng một miếng sticker nữa nè. Để mình tìm xem cái này là của ai viết nha. Toàn là tiếng Hàn các bạn ơi. Trời, là tiếng Hàn không, đọc chút xíu đó bù cả mắt. Đây là quyển thứ nhất. Và cùng đi unsale quyển thứ hai thôi. Unsale mới đúng. Unsale và mình liệu miệng. Mình cứ unsale. Siêu, đọc đúng là siêu mới đúng. Ủa sao mà ok. Ở đây thôi. Trời, nó không được nguyên dạng như cái kia rồi mọi người. Ui à. Cứu tôi Sumina. Ra rồi. Đây quyển thứ hai. Hình như lúc mình xem sơ lược qua thì nó cũng không khác gì quyển kia hết rồi. Các bạn thấy không? Nó không khác gì quyển kia cả. Nó chỉ khác cái bìa thôi. Nên mình cũng sẽ không giới thiệu về quyển này không giới thiệu quyển này nữa, tại vì mình đã cho các bạn xem cái quyển này rồi. Và đây, tất cả những thứ mình nhận được trong khi mà mình mua cái này. Mình mua 2 quyển nên mình nhận được cả 2 sticker, 2 cashback, 2 set card nữa. Và video của mình đến đây là hết rồi. Và nếu các bạn xem đến đây thì mình cảm ơn các bạn rất là nhiều. Và nếu các bạn thích video này thì hãy nhấn like và subscribe cho kênh channel của mình. Và đừng quên nhấn cái nút cái chuông kế bên nút subscribe để nhận được thông báo khi mình đăng video mới nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Sarangi.